Vợ yêu à, chúng ta đã yêu nhau gần 7 năm rồi. Trong suốt thời gian đó đã đưa chúng ta trải qua hết những cung bậc cảm xúc trong tình yêu, có thăng, có trầm. Nhờ những thời gian dài đó, chúng ta đã hiểu nhau và yêu nhau hơn. Bây giờ chúng ta quyết định đi đến đám cưới, sẽ cùng nhau chung sống, nuôi dạy các con cùng nhau và sẽ già đi cùng nhau. Những người khác bên em là một hành trình dài và đầy ý nghĩa. Từ khi lần đầu gặp em, đến bây giờ anh biết rằng em là người mà anh đang tìm kiếm. Sau gia đình anh, bạn bè anh thì em là người đã luôn bên cạnh anh, chia sẻ, tin tưởng anh. Sau này, những khó khăn có thể sẽ đến, nhưng anh cam đoan rằng anh sẽ luôn bên em cùng nhau chia sẻ niềm vui và gánh nặng cùng với em. Anh muốn xây dựng một gia đình, một tương lai, một tình yêu bền cũ cùng em. Và vì thế, anh muốn nói với em rằng sau này chúng ta đừng cùng nhau ai hơn nhau, ai thắng ai thua, mà hãy cùng nhau hạnh phúc vợ nhé. Chồng yêu vợ.